In the previous episode of Hello Vietnam, we joined our friend DJ in learning how to make the mung bean cake of Hải Dương and to use the adverbs cách, cách đây, trước. This time, we'll meet a new friend from the charming country of France and follow him to a place loved by Vietnamese young couples. Our Vietnamese lesson today will be about how to use the adverbs of direction. But first, let's get to know our new friend. Xin chào, bonjour, mình tên là Guillaume. Ở Việt Nam, các bạn thường gọi mình là Will Pháp. Mình sống ở Việt Nam 3 năm rồi. Mình sang đây vì ở Việt Nam có rất nhiều cơ hội và người Việt Nam rất thân thiện. Mình rất thích tìm hiểu về văn hóa, con người và món ăn của Việt Nam. Nói chung, mình thích tất cả mọi thứ ở đây. Ở Việt Nam, mình là doanh nhân, bác sĩ, ca sĩ, đầu bếp. Các bạn thấy mình làm nhiều nghề không? Bởi vì thật ra mình là một người mẫu. Mình đã học tiếng Việt được 2 năm rồi. Để học tiếng Việt tốt hơn, bây giờ mình thường xuyên làm các video cùng những người bạn Việt Nam. Xin Nguyễn Đình Chiểu, bạn đồng đội. Hai nơi là bạn học rồi. Do you want to ask me something else? Yeah, bạn là trẻ trâu? No. Alo Will à, Alo, Will đến rồi. Tụi anh ở đâu? Tú Anh đang ở bên trong rồi, Will đi vào đi. Chào Will, Will ngồi xuống đây. Được rồi. Có chuyện gì mà hôm nay Will hẹn gặp Tú Anh gấp thế? Tụi anh ơi, Will lâu quá. Ngày mai có buổi hẹn đầu tiên với Phương Linh. Nhưng mà Văn chưa biết nên đi đâu. Tụi anh giúp mình với. Wow, hóa ra là Will đang hẹn hò với Linh. Chúc mừng Will nhé. Để Tú Anh nghĩ xem Will nên đi đâu bây giờ nhỉ? À, đi ra ngoài đạp vịt được đấy. Thời tiết này mát mẻ, rất thích hợp với việc đạp vịt. Chắc chắn Linh sẽ rất thích. Đáp vịt á? Nhưng... Không băn khoăn gì cả, đạp vịt dễ lắm mà tớ biết là Phương Linh sẽ thích vô cùng. Để tớ sẽ cho Will địa chỉ nhé. Nhưng khoan đã, Will đứng lên để tớ xem là Will mặc thế này đã ấn tượng chưa. Đẹp rồi đấy, chắc là Linh cũng sẽ thích. Anh Will, mạnh dạn bước xuống đi. Em sẽ đỡ anh. Được rồi. Anh bước xuống đây. Hy vọng anh không quan anh. Linh ơi, đạp thế nào? Anh chưa bao giờ đạp. Dễ lắm anh Will ạ. Anh chỉ cần đạp lên rồi đạp xuống là thuyền sẽ chạy thôi. Có vẻ dễ. Mình thử luôn xem nào. The Trúc Bạch Lake is one of the most popular sites in Ba Đình district of Hanoi. Trúc Bạch Lake is next to the West Lake, only separated by Thanh Niên Street.
This site is loved by young Hanoians. The Swan boat riding service is favored by many young couples during their dates. Couples can hang out together, enjoy the fresh air and the beautiful landscapes in the open waters. Anh đã đáp được rồi. Chúng ta thử đáp ra đằng kia đi. Đúng rồi, ở đây có nhiều món ăn ngon lắm. Mình đến đó rồi đi lên và ăn nhé. Chắc chắn rồi. Linh ơi, em bước lên thoại mê đi. Bây giờ đến lúc anh giúp em. Anh Vưu ơi, mình đi vào đây ăn phở cuốn nhé. Ăn thôi. Phở cuốn or noodle roll is a dish made from phở. The big sheet of white rice noodle rolled with beef, fresh lettuce, herbs and egg. The dipping sauce is a little bit sweet, sour and salty, with green papaya topping the flavor up.